Cảm ơn tất cả mọi người đã chờ Linh đến tận bây giờ. Ờ, Hôm nay Linh rất là vui được có mặt ở đây, đến tham quan một campus rất rất là đẹp và lại đứng trên một sân khấu cực kỳ hoành tráng như thế này nữa. Ngày hôm qua khi mà mình đến đây tổng duyệt thì mình quá là bất ngờ vì cái độ hoành tráng của sân khấu nên là mình đã phải đổi ngay một cái bộ đồ khác làm sao cho cảm thấy tự tin đứng ở đây. Ờm, ờ, Trước khi mà bắt đầu thì Linh xin phép giới thiệu một chút về bản thân. Chắc là mọi người ở đây thì sẽ thấy sẽ biết đến Linh qua một vài cái title khác nhau. Một số bạn thì chắc là biết đến Linh là một người mẫu lookbook. Có người thì sẽ biết đến mình là một thí sinh trong một chương trình truyền hình thực tế The Face. Gần đây thì Linh có được biết đến nhiều với cái tên cô em trendy với vai trò là một fashion influencer. Thế nhưng ngày hôm nay thì Linh đứng đây với một cái cương vị mới, một vị trí mới, là giám đốc của một công ty mà mình tự tay thành lập nên, một startup với cái tên cô em trendy. Cảm ơn mọi người rất là nhiều. Công ty của mình thì sắp được tròn 1 tuổi rồi và cũng đã trải qua được một vài cái cột mốc mà rất là đáng nhớ với bản thân mình. Và mấy ngày vừa rồi khi mà Linh nghĩ đến cái quãng thời gian mình bước vào ngành thời trang thì đã được hơn 5 năm. Và mình nhận ra là wow, mình đã thay đổi quá là nhiều. Đã nhìn thấy, đã được thấy qua rất là nhiều phiên bản khác nhau của bản thân. Và mình tự hỏi rằng là cái điều gì đã khiến một cái đứa lì lợm như mình phải thay đổi và phải phát triển nhiều đến như vậy? Nhìn sâu vào bên trong mình biết rằng đó chính là nỗi sợ. Hay còn có thể nói là động lực để vượt qua nỗi sợ của bản thân. Vậy nên ngày hôm nay với chủ đề Reinvent the Wheel, Linh muốn đem đến một góc nhìn mới về nỗi sợ và cách để biến nỗi sợ thành sức mạnh. Nãy giờ thì Linh cũng đang rất là cố gắng để vượt qua một nỗi sợ rất là lớn của bản thân. Đấy là nói chuyện trước đám đông. Nếu mà ai cũng có cái nỗi sợ này giống Linh thì có thể cho Linh một tràng pháo tay được không ạ? Để cổ vũ tinh thần cho mình. Cảm ơn mọi người rất là nhiều. Và không chỉ có nỗi sợ này đâu, Linh cũng có rất là nhiều những nỗi sợ khác. Linh muốn kể ra ở đây và muốn lắng nghe xem là có những ai mà cũng có chung nỗi sợ với mình. Và nếu mà ai mà nghe đến nỗi sợ mà bạn cũng có thì có thể giơ tay lên giúp mình nhé. Nỗi sợ đầu tiên có lẽ là sợ đám đông. Có khá nhiều đấy. Sợ bắt chuyện với người lạ. Rất là nhiều introvert. Và sợ người lạ bắt chuyện với mình. Trời ơi. Sợ cô đơn. Thế người ta không muốn cho người ta bắt chuyện nhưng mà vẫn sợ cô đơn. Mình sợ nhún nhảy theo nhạc trước mặt người khác. Có một số bạn thôi. Mình sợ nói tiếng Anh dở. Rất nhiều bạn đây, mấy bạn đây nói tiếng Anh rất là hay mà vẫn sợ ạ. Mình sợ catwalk. Cũng có một vài bạn bất ngờ quá, thế là đã thử catwalk chưa? Chưa, vẫn sợ. Ok. Và có một nỗi sợ rất là lớn của mình, đó là sợ phải nói ra nỗi sợ của mình. Cũng có một số bạn. Và 2 phút vừa rồi thì như các bạn thấy là Linh cũng đã vượt qua được khá khá cái nỗi sợ mà Linh vừa chia sẻ với mọi người. Mình đang đứng đây nói chuyện trước một đám đông, nói chuyện trước camera. Và mình cảm thấy là wow, thực sự là mọi thứ nó cũng không đáng sợ đến mức đấy. Cũng hơn một xíu nhưng mà cũng mình vẫn toàn vẹn ở đây và chưa làm sao cả. Và chính vì thế thì hôm nay mình muốn đi vào làm thế nào để biến nỗi sợ thành sức mạnh, cái điều mà mình đã cố gắng làm và cũng đem lại cho mình rất nhiều thay đổi trong thời gian qua. Đây là 3 phiên bản mà các bạn thấy mình từ trước đến giờ và mỗi phiên bản đều có rất là nhiều nỗi sợ. Nỗi sợ thì có 2 loại cơ bản.
đấy là rational fear. Đấy là rational fear và irrational fear. Nỗi sợ thực tế và nỗi sợ không thực tế. Nỗi sợ thực tế thì như cái tên gọi của nó thì nó hiển hiện trước mắt và nó đe dọa trực tiếp đến sự an toàn của bản thân. Ví dụ như là nếu bạn sợ độ cao thì cái phần ở trong não bộ của bạn đấy là hạch amygdala sẽ bắt đầu hoạt động hết công suất. Ôi sorry, cho Linh back lại. Bất ngờ vì mình bị thiếu một slide của mình. Hạch amygdala là hạch hạnh nhân sẽ hoạt động hết công suất và sẽ thúc đẩy tất cả những hormone mà khiến cho bạn lo lắng, sợ hãi. Tay bạn bắt đầu chảy mồ hôi, bạn bắt đầu hít thở rất là nhanh, cảm thấy chóng mặt, hoa mắt. Thế còn nếu mà nỗi sợ không thực tế thì sao? Nỗi sợ không thực tế thì nó rất là trừu tượng và không có logic. Thế nhưng ví dụ như bạn có nỗi sợ không thực tế như là Linh sợ nói chuyện trước đám đông, thì cái việc nói chuyện trước đám đông nó không hề nguy hiểm đúng không? Thế nhưng mà chúng ta vẫn sợ. Và những phản ứng của cơ thể thì cũng rất là giống với một nỗi sợ thực tế. Mình vẫn có thể đứng đây và cảm thấy chóng mặt, hoa mắt, tay chảy mồ hôi và tai ù đi bởi vì mình thấy rất là sợ. Và cái cách não bộ phản ứng như vậy bởi vì ở trong nỗi sợ không thực tế thì não bộ vừa cảm thấy sợ lại vừa không hiểu là điều gì sẽ diễn ra phía trước. Và với nỗi sợ này ấy, thì cái điều mà Linh và Linh nghĩ rất là nhiều người sẽ làm đấy là chúng ta sẽ lựa chọn né tránh nó hoặc là xếp nó ra một góc, để nó một chỗ, đắp nó ở đấy. Và thế nhưng mà nó sẽ không ở đấy mãi đâu. Trong một cái khoảnh khắc nào đó khi mà chúng ta thực sự yếu đuối và rất là nhạy cảm thì nỗi sợ đó nó sẽ nhảy ra và có thể đánh gục chúng ta. Linh đã từng trải qua một cảm giác như vậy và mình cảm thấy nó là một cái gì đó rất là kinh khủng. Và mình nhận ra rằng là né tránh nỗi sợ không phải là một cách để giải quyết nó, mà là phải đối mặt. Cái nỗi sợ, cái cảm xúc mà lâu đời nhất và mạnh mẽ nhất của loài người chính là nỗi sợ. Và cái nỗi sợ này nó đến từ sự không biết điều gì xảy ra phía trước. Nhưng ở trong cái sự mình không biết điều gì sẽ xảy ra, nó có một cái chiếc chìa khóa rất là quan trọng để giúp mỗi người có thể thay đổi bản thân, trở thành một cái phiên bản tốt nhất. Trong chính cái sự unknown đó, cái bể mênh mông của việc và ta không biết ta sẽ trở thành một phiên bản như thế nào, nó cho mình chìa khóa để có một cái sức mạnh vô biên. Linh muốn chia sẻ với mọi người 3 khoảnh khắc cực kỳ quan trọng mà đã cho Linh hiểu được rằng là nỗi sợ nó có thể giúp mình nhiều đến mức như thế nào. Đây là phiên bản cô Khánh Linh lúc 21 tuổi, trở thành một người mẫu lookbook. Mọi người có thể thấy là cô gái ấy thì thực sự là ở thời điểm đấy không có một gương mặt của một người mẫu lookbook. Linh cũng tự cảm thấy rằng là kể cả về tỷ lệ cơ thể của mình này, về gương mặt không đủ đẹp, mình luôn cảm thấy như thế. Các bạn người mẫu thì chân rất là dài, em rất là nhỏ. Và một cái phần nó cũng khiến mình nghĩ là tại sao mình lại được lựa chọn vào công việc này nhỉ? Tại sao cơ hội lại đến với mình? Rất là nhiều lần Linh cũng bị chê hay là bị nói rằng là sao mà gương mặt lờ đờ, sao mà diễn đơ thế. Nhưng mà cái Linh có thể làm đấy là mình sẽ cố gắng qua mỗi ngày. Và để làm sao mà mình có thể chụp được tốt hơn, đẹp hơn và nhiều hơn để trở thành một cái người mẫu có năng lực tốt hơn. Và cứ liên tục như thế thì sau khoảng 1 năm tự nhiên có một cái danh xưng đến với mình là nữ hoàng lookbook. Linh thấy trời ơi, hóa ra những cái nỗ lực của mình cũng được mọi người công nhận bằng một cái title như vậy. Và có lẽ cái nỗi sợ của mình khi mà đứng trước camera, đứng trước máy ảnh, sợ mình xấu, sợ mình diễn dở, nó không lớn bằng cái nỗi sợ mà mình sẽ bỏ qua cơ hội và để có thể trở thành một người mẫu giỏi. Khoảnh khắc thứ hai thì chắc là cũng nhiều bạn đã biết rồi, đấy là cô Khánh Linh ở trên chương trình truyền hình thực tế The Face. The Face là một cái chương trình truyền hình thực tế mà các bạn biết là trong truyền hình thực tế thì nó có rất là nhiều những cái khoảnh khắc mà sẽ khiến cho chúng ta phải đối mặt. Thứ nhất là đối mặt với đám đông, đối mặt với sự đánh giá, đối mặt với
cả những cái cảm xúc rất là căng thẳng hay đối mặt kể cả với sự nổi tiếng, cái sự mà tất cả mọi người đang nhìn vào bản thân mình và xem là bạn đủ tốt đến đâu. Thực sự khi mà chương trình mới bắt đầu có thông tin ấy thì Linh rất là muốn tham dự, thế nhưng mà mình đọc thấy một cái yêu cầu là phải catwalk với bikini. Vừa catwalk mà vừa bikini với mình là một cái gì đấy rất là kinh khủng. Mình rất là hướng nội và mình không quen cái chuyện mà mình sẽ trình diễn catwalk trước mặt đám đông, mà nhất là với bikini nữa, nên là mình đã định từ bỏ, mình không đăng ký. Thế nhưng mà trong những cái ngày cuối cùng mà khi mà chương trình chuẩn bị đóng cái cổng đăng ký thì có một cái động lực nào đấy rất là mạnh mẽ ở bên trong mình nói là mình không được bỏ cuộc, mày không được hèn nhát như thế, nếu mà cái điều mày muốn thì mày phải làm. Thế là mình lấy máy tính ra, đăng ký rất là nhanh, gửi hồ sơ đến cho chương trình. Và mọi thứ nó cứ đến. Nó quá là nhanh, trong chỉ vòng 1 tháng trời mình trực tiếp casting và mình được lựa chọn vào vòng trong, mọi thứ mình không thể kịp process luôn. Và đến khi mình nhớ cái khoảnh khắc mà mình nhớ nhất, cái giây phút mình nhớ nhất trên chương trình có lẽ là khi mà mình đứng sau cánh gà, chuẩn bị bước ra cho 3 giám khảo lựa chọn. Mình nhớ là lúc đấy nhạc rất là to, sau đấy thì mình đi lại bên trong rất là căng thẳng như thế này, không biết phải làm như nào. Đây là một cái giây phút rất là kinh khủng với mình. Đứng trước một cái sân khấu như thế, cho mọi người lựa chọn. Và cũng phải đi làm sao cho thật là đẹp và trình diễn tất cả những cái gì tốt nhất của bản thân. Đến lúc mình đi ra thì mình làm cực kỳ tệ luôn. Và thậm chí mình không nghe thấy là giám khảo đang nói gì về mình. Tai mình thực sự ù đi luôn. Mình nghe loáng thoáng đến một câu là gì? Em là một tờ giấy trắng. Một tờ giấy trắng với Linh thực sự không biết là khen hay chê. Nhưng mình cho rằng là nếu mình là một tờ giấy trắng thì chắc chắn là mình có thể vẽ được rất nhiều thứ lên trên. Mình có thể là bất cứ điều gì, mình có thể là bất cứ thứ gì, mình có thể trở thành the best của mình. Rất là nhiều hy vọng. Mình vừa được lựa chọn mà. Và mình bị loại ở tập 3. Thực sự là một cái hành trình quá là nhanh mà mình bị loại tập 3, một trong những cái tập sớm nhất. Buổi đêm hôm đấy khi mà mình trở về khách sạn sau khi bị loại, tự nhiên mình cảm thấy rất là nhẹ nhõm. Chỉ trong một vài ngày thôi mình đã làm được bao nhiêu điều mà trước đây mình nghĩ là mình sẽ không thể làm, đứng trên một sân khấu như thế. Nói về bản thân, trình diễn, tham gia một chương trình truyền hình thực tế, tất cả chỉ gói gọn trong vòng vài ngày và mình đã làm được. Và mình cảm thấy bản thân mạnh mẽ hơn rất là nhiều. Mỗi lần là mình vượt qua được một nỗi sợ, mình lại thấy nỗi sợ mình nhỏ đi. Nó vẫn ở đấy nhưng mà nó không còn kinh khủng và lớn lao như vậy nữa. Và mình cảm thấy bản thân mạnh mẽ và rắn giỏi hơn. Tiếp sau đó, Fashion Week và cô em Trendy. Một cái cột mốc mới của Linh. Nói về Fashion Week thì ai cũng nhớ đến cô em Trendy. Thế nhưng mà để mà nói đến lần đi dự Fashion Week đầu tiên của Linh thì nó rất là đáng nhớ. Lần đầu tiên mình có một chiếc vé đi dự show ở Paris là một cơ hội rất là lớn với mình. Mình rất là vui và đã chuẩn bị mọi thứ cho chuyến đi Paris đấy. Book vé máy bay, book vé khách sạn, chuẩn bị tất cả đồ đạc, lịch trình cẩn thận. Đùng một cái, trước chuyến đi 3 ngày, mình nhận được thông tin từ nhãn hàng rằng là suất vé mà mình đã được chọn thì không may đã dành cho một người khác. Mình thực sự rất là buồn. Shock. Cả một cái chuyến đi mà bao nhiêu là hy vọng. Thế nhưng mà rất là may thì có bạn bè xung quanh và mọi người cũng giúp mình hiểu ra rằng là không có gì là chắc chắn cả. Và cuối cùng thì mình vẫn đã chuẩn bị rất là nhiều cho chuyến đi này, thì tại sao mà mình không tiếp tục và make the best of it. Mình quyết định là mình sẽ đi chuyến đi này và nhìn Fashion Week với đôi mắt của một newbie yêu thời trang. Tôi thấy gì ở Fashion Week, tôi thấy gì ở kinh đô thời trang thế giới, tôi sẽ chia sẻ hết với mọi người. Và chính từ đó thì mọi người đã biết đến cô em Trendy trên YouTube với chuỗi video đi dự Fashion Week, tất cả những gì mà cô ấy biết vào cái thời điểm đó. Một cái người mà mình chưa biết nhiều về thời trang nhưng mình được trải nghiệm tất cả. Và có lẽ đó là điều mà mọi người cảm thấy muốn kết nối với Linh. Và cái điều may mắn nhất đấy là ở cuối chuyến đi thì mình còn nhận được vé mời của một dự show của một thương hiệu mà trước giờ mình vẫn luôn mong muốn, đó là Louis Vuitton. Một điều mà mình không thể ngờ được.
cảm xúc mình nó đi lên đi lên như là roller coaster ấy. Và mình chợt nghĩ rằng nếu mà mình không cố gắng để vượt qua cái nỗi sợ ban đầu, nỗi sợ thất bại, nỗi sợ bị shame rằng là đi Fashion Week mà không được dự show, thì làm sao mà mình quyết định mình sẽ đi chuyến đi đó. Và có lẽ mình đã bỏ lỡ cái cơ hội lớn nhất và không có cô em chuyến đi ngày hôm nay. Nhìn lại cả ba cái cột mốc này, mình chợt thấy nó có một cái điều gì đó nó rất là liên kết. Cảm tưởng như là vũ trụ đang cố nói với mình một cái điều gì đó. Tại sao mà cứ mỗi cái lần mà mình nỗ lực cố gắng vượt qua cái nỗi sợ của bản thân thì lại đều có kết quả nhiều hơn và tuyệt vời hơn mình nghĩ rất là nhiều. Có phải rằng nỗi sợ đó chính là cái cơ hội để mình khám phá ra những cái năng lực và nỗ lực trở thành một phiên bản tốt nhất hay không? Nhìn lại những bức hình mà lần đầu tiên mình dự show mình rất là cảm động. Mình tin rằng là mỗi nỗi sợ thì đều là một cơ hội. Và nếu mà ở thời điểm hiện tại, cô Khánh Linh ở thời điểm hiện tại được gặp bản thân cô ấy lúc cô 6 tuổi, lúc 10 tuổi hay là lúc 16 tuổi, thì Linh tin rằng là cái điều mà Linh muốn chia sẻ là sợ hãi không phải là yếu đuối. Sợ thất bại thì không phải là hèn nhát. Thế nhưng nếu sợ thất bại mà không bắt đầu thì là em đang bỏ lỡ cơ hội lớn nhất để biến thành Khánh Linh của ngày hôm nay. Vì thế hãy tin vào bản thân và nỗ lực, luôn luôn nỗ lực, bởi vì có một sức mạnh phía trước rất là lớn lao đang chờ để mình có thể trở thành phiên bản tốt nhất. Ngày hôm nay thì ở đây có một nỗi sợ rất là lớn mà Linh đã không còn, đấy là nỗi sợ cô đơn. Bên cạnh mình cũng đã có rất là nhiều cô em khác cùng đồng hành với mình trong hành trình để có thể chia sẻ tất cả những cái điều mình mong muốn, chia sẻ cái giấc mơ của mình cùng với những cô gái khác, truyền cảm hứng cho những người xung quanh. Đây là thông điệp mà Linh muốn chia sẻ với mọi người. Khi bạn cảm thấy sợ để nhảy, thì đó chính là giây phút mà bạn cần phải nhảy. Bởi vì nếu không thì bạn sẽ kết thúc bằng việc tiếc nuối vì đã cuối cùng đã ở nguyên ở một chỗ suốt cuộc đời bạn. Trước khi sorry cả nhà, slide này thì nó thiếu một slide mà Linh muốn add thêm cuối cùng, thế nên là lên đây mình hơi bị khớp. Trước khi mà kết thúc bài thuyết trình này thì Linh muốn gửi đến mọi người 4 cái bước mà Linh thường làm để vượt qua nỗi sợ của bản thân. Đầu tiên thì sẽ là positive self-talk, nói chuyện với bản thân một cách tích cực và đồng thời khuyến khích bản thân. Bởi vì trước mỗi một cái cơ hội, một cái nỗi sợ thì mình cảm thấy rất lo lắng. Thế nhưng mà khi mình chậm lại và mình nói chuyện bản thân bằng những cái ngôn ngữ tích cực nhất thì chắc chắn là mình có thêm nhiều cảm xúc tích cực và bớt đi sự sợ hãi để tiếp tục. Thứ hai là cân nhắc những cái lựa chọn của các bạn. Trước một cơ hội hay trước một quyết định thì bao giờ cũng có những cái lựa chọn khác nhau. Và mình hãy chậm lại để cân nhắc xem đâu là lựa chọn tốt nhất để mình có thể dồn toàn bộ sức lực và thời gian vào. Thứ ba là hành động. Một khi mình đã quyết định rồi thì mình hành động với 100% sức lực và không được tiếc nuối. Và cuối cùng thì là celebrate, ăn mừng. Cho dù có thất bại hay là thành công thì điều tuyệt vời nhất là mình đã quyết định làm và mình đã bắt đầu cái điều đó. Và mình cần celebrate bản thân vì đã dũng cảm để làm điều này. Và ngày hôm nay thì Linh cũng muốn gửi đến một cái lời cảm ơn to lớn với bản thân vì đã dũng cảm để trở thành cái phiên bản ngày hôm nay của Khánh Linh. Cảm ơn tất cả mọi người.